Thiên đại đế mang thai rồi, nhưng lại bắt tôi chịu trách nhiệm. Tôi cảm thấy vô cùng khó hiểu. Đứa bé là do tôi nhét vào bụng cô sao? Không phải, nhưng có liên quan đến anh. Tôi ngửi thấy mùi vợ cười, làm sao có thể liên quan đến tôi được chứ? Tôi đâu có khả năng khiến cô ấy mang thai. Lúc này, trong ký túc xá, bạn cùng phòng Như Yên Đại Đế bắt đầu đưa ra yêu cầu. Anh phải chăm sóc tôi, cho đến khi đứa bé được sinh ra bình an. Còn gì nữa không? Anh còn phải chịu chi phí sinh nở và ở cữ của tôi. Tôi có phải nuôi nó đến 18 tuổi không? Như Yên Đại Đế nghĩ lại một lúc. Tất nhiên là tốt hơn rồi. Không nhịn được nữa, tôi buột miệng chửi thề. Đồ khốn nạn. Như Yên Đại Đế, cái đầu cô bị lừa đá ngu rồi à? Hay là bị bạn trai ngồi lên làm dẹp luôn rồi? Như Yên Đại Đế cũng tức giận. Vương Tiểu Mộng, sao cậu dám mắng người ta vậy? Tớ mắng người sao? Tớ mắng cái đồ chó má không biết điều kia. Còn nói không mắng người. Tớ đang thương lượng tử tế với cậu, nhưng tớ lại càng mắng thẳng hơn. Thương lượng cái gì chứ? Cậu không nhìn lại mình xem trông thế nào à? Xấu xí, ngu ngốc ghê tởm, còn đòi lừa người khác. Ban ngày mà gặp phải thần thai rồi. Mới gặp phải loại rác rưởi như cậu. Lúc này, hai người bạn cùng phòng khác bước vào. Như Yên Đại Đế lập tức giả vờ đáng thương. Vương Tiểu Mộng, tớ đối xử với cậu tốt như vậy. Cậu lại mắng tớ. Nhưng tôi không nuông chiều cô ấy. Cậu đã đối xử tốt với tớ chỗ nào? Tớ mới là người tốt mà không được báo đáp. Một lòng chân thành cho chó ăn. Hai người bạn cùng phòng thấy vậy rất ngạc nhiên. Tiểu Mộng, Như Yên Đại Đế, sao các cậu lại cãi nhau vậy? Trước đây các cậu không phải rất thân thiết sao? Như Yên Đại Đế bắt đầu kể lể với họ. Trước đây chúng tôi vẫn ổn. Chúng tôi đi học cùng nhau mỗi ngày. Đến thư viện, tôi còn giúp cậu ấy giữ chỗ. Ngày trực nhật, tôi giúp cậu ấy quét dọn. Cậu ấy đi mua sắm, tôi cũng đi cùng. Tôi cắt ngang lời cô ấy. Tớ bảo cậu chờ tớ bao giờ? Tớ nhờ cậu giữ chỗ, quét dọn hay đi mua sắm cùng tớ chưa? Và tại sao tớ mắng cậu? Chẳng lẽ cậu không biết sao? Nhưng cô ấy không dám nhắc đến chuyện đứa bé. Chỉ tiếp tục tố cáo tôi. Tớ còn giúp cậu lấy đồ ăn ngoài. Ngay cả việc mua băng vệ sinh cũng là tớ chạy hộ. Có nam sinh quấy rối cậu, tớ còn giúp cậu đuổi đi. Tớ đối xử với cậu chưa đủ tốt sao? Tôi bật cười lạnh lùng. Cậu giúp tớ lấy đồ ăn ngoài vì cậu muốn ăn. Mua băng vệ sinh thì cậu chạy hộ vì cậu dùng. Nam sinh đó tỏ tình với tớ. Cậu lại trực tiếp mắng người ta đi. Sau đó cậu lại lén hỏi người ta. Có phải tỏ tình nhầm đối tượng không? Kết quả là nam sinh nói anh ta thích tớ. Hoàn toàn không thèm để ý đến cậu. Cậu cảm thấy bị sỉ nhục. Liền giơ tay thề. Nhất định phải tìm một bạn trai siêu giàu. Khiến anh ta hối hận. Hai người bạn cùng phòng nghe xong đều sốc. Lần trước tớ hỏi Như Yên Đại Đế, tại sao lại lấy băng vệ sinh của Tiểu Mộng? Cô ấy nói là cô ấy mua. Bị Tiểu Mộng lấy dùng mất. Như Yên Đại Đế, cậu còn viết thư tình cho nam sinh theo đuổi Tiểu Mộng. Cậu không phải đang đào góc tường sao? Như Yên Đại Đế vội vàng giải thích không phải như vậy. Tớ cũng bỏ tiền ra mà, tiền của chúng tôi để chung một chỗ. Và lại, mỗi lần đều là tớ xếp hàng mua cơm. Tôi phản bác, cậu xếp hàng mua cơm là dùng thẻ cơm của tớ. Cậu chỉ có 500 tệ một tháng. Dám ăn thịt mỗi ngày sao? Nhớ hồi năm nhất đại học, tôi và Như Yên Đại Đế thường xuyên cùng nhau đi ăn ở căng tin. Thấy Như Yên Đại Đế toàn mua món chay. Tôi không kiềm được hỏi, cậu dám cân à? Cô ấy lắc đầu. Tớ không dám ăn thịt. Tại sao vậy? Mỗi tháng tớ chỉ có 500 tệ tiền sinh hoạt phí. Tôi rất ngạc nhiên. Sao lại chỉ có 500 tệ? Ăn toàn món chay cũng không đủ chứ. Anh ta có vẻ hơi ngượng ngùng. Nhà tôi không nghèo. Nhưng tôi còn có một cặp song sinh em trai. Hóa ra bố mẹ của Như Yên Đại Đế trọng nam khinh nữ. Ban đầu họ định ép cô ấy lấy chồng sau khi tốt nghiệp cấp 3. Cô ấy đã van xin hết lời. Bố mẹ mới đồng ý cho cô ấy học đại học. Nhưng chỉ cho 500 tệ tiền sinh hoạt phí. Bảo cô tiết kiệm mà dùng. 500 tệ dù có tiết kiệm thế nào cũng không đủ đến cuối tháng. Hết tiền rồi thì cậu làm gì? Cố gắng sống qua ngày. Hết tiền thì nhịn đói vài ngày. Chịu đựng đến tháng sau, mẹ tôi sẽ chuyển tiền sinh hoạt phí qua.
Tôi cảm thấy vô cùng thương cảm. Thấy cô ấy quá khổ sở, tôi kể tình hình của Như Yên Đại Đế cho mẹ tôi. Hay là chúng ta giúp đỡ cô ấy đi. Công ty của bố mẹ tôi vốn dĩ đã đang hỗ trợ sinh viên đại học. Thêm một người cũng chẳng sao. Tôi nghĩ một lúc, có lẽ cô ấy sẽ không muốn nhận sự giúp đỡ. Tôi nghĩ giúp cô ấy trong âm thầm cũng được. Vậy thì tăng tiền sinh hoạt phí của cậu lên thêm 2.000 tệ. Thế là tiền sinh hoạt phí của tôi từ 3.000 tăng lên 5.000. Tôi cũng bắt đầu ăn cơm cùng Như Yên Đại Đế. Mỗi lần mua rất nhiều món. Ban đầu cô ấy rất khách sáo. Sau đó thì cảm thấy bình thường. Còn số tiền 500 tệ kia, tôi để cô ấy giữ lại. Tôi nghĩ mình đã đối xử với cô ấy rất tử tế. Nhưng khi kỳ nghỉ hè kết thúc, mẹ cô ấy thậm chí đã chạy đến nhà bà ngoại tôi gây rối, nói rằng tôi bắt nạt Như Yên Đại Đế, còn lừa tiền của cô ấy. Bà ngoại bị mẹ cô ấy mắng đến mức chảy nước nhưng vẫn không chịu nói cho tôi biết. Cho đến sáng hôm nay, bà ngoại mới gọi điện thoại, bảo tôi đừng qua lại với Như Yên Đại Đế nữa. Vì vậy, hôm nay tôi vốn định tìm Như Yên Đại Đế tính sổ, ai ngờ cô ấy lại bắt tôi chịu trách nhiệm cho đứa bé trong bụng. Được thôi, vậy thì chúng ta tính toán rõ ràng. Lúc này, hai người bạn cùng phòng càng thêm kinh ngạc. 500 tệ tiền sinh hoạt phí. Ăn uống cũng không đủ chứ. Nghe vậy, Như Yên Đại Đế hét lớn. Nghe vậy, tôi không phải 500. Như Yên Đại Đế hét lớn. Tôi không phải 500. Tiền sinh hoạt phí của tôi là 2.000. Nhưng tôi bật cười. Vậy lúc trước ai nói với tôi rằng mỗi tháng cô ấy chỉ có 500 tệ tiền sinh hoạt phí? Cô ấy tức giận rút điện thoại ra. Các người tự xem đi. Mẹ tôi hàng tháng đều chuyển tiền cho tôi. Kết quả trên điện thoại của cô ấy hiển thị mẹ cô ấy thực sự chuyển 2.000 tệ mỗi tháng. Lúc này tôi bối rối. Vậy mỗi tháng cô nạp bao nhiêu vào thẻ cơm? Tôi đều nạp hết vào thẻ cơm rồi. Tôi chợt nhận ra, có thể điều này liên quan đến việc mẹ cô ấy nói tôi lừa tiền. Vì vậy, tôi nhìn cô ấy và nói, lật lại lịch sử giao dịch xem. Như Yên Đại Đế lắc đầu, tôi đã xóa rồi. Tại sao lại xóa? Vì chiếm dung lượng điện thoại. Bạn cùng phòng không chịu nổi. Đây là lý do gì vậy? Không có bằng chứng thì chứng tỏ cô chưa từng nạp tiền vào thẻ cơm. Vậy tiền ăn cơm của cô đều là tiền của Tiểu Mộng. Như Yên Đại Đế lại biện minh. Không phải tiền của anh ấy. Tiền của tôi mỗi tháng đều chuyển cho anh ấy. Anh ấy nạp vào thẻ cơm của mình. Nghe vậy, tôi bật cười. Vậy thì phải có bằng chứng chuyển khoản chứ? Có chứ, các người xem đây. Cô ấy mở WeChat. Trong đó thực sự có nhiều giao dịch chuyển cho Tiểu Mộng. Nhưng tôi chưa bao giờ nhận được một xu nào từ cô ấy. Tôi giật lấy điện thoại và gọi báo cảnh sát. Như Yên Đại Đế hoảng loạn, cậu làm gì vậy? Tớ giúp cậu báo cảnh sát để đòi lại số tiền này. Nói xong, bất chấp sự ngăn cản của cô ấy, tôi nhấn gọi. 110 à, tôi muốn báo cảnh sát. Bạn học của tôi đã lừa tôi rất nhiều tiền. Sau khi báo án xong, tôi nhìn cô ấy và nói, đợi cảnh sát đến. Cậu có thể giao cả hai chuyện cho cảnh sát xử lý. Bạn cùng phòng vội hỏi, còn chuyện gì nữa? Cô ấy mang thai. Bắt tôi chịu trách nhiệm. Bạn cùng phòng lại một lần nữa kinh ngạc. Mang thai rồi à? Nhưng tại sao cô ấy mang thai lại bắt cậu chịu trách nhiệm? Cậu cũng không thể khiến cô ấy sinh con được mà. Lúc này, Như Yên Đại Đế lo lắng đến mức sắp khóc. Vương Tiểu Mộng, cậu đưa điện thoại đây. Ngay lập tức hủy bỏ báo án. Tại sao phải hủy chứ? Tớ đang giúp cậu mà. Bởi vì đứa bé này là của bố cậu. Cậu muốn để bố cậu ngồi tù sao? Lúc này, cả ký túc xá im lặng. Kể cả tôi cũng ngây người trong chốc lát. Một lúc sau, bạn cùng phòng mới phản ứng lại. Vậy chẳng phải đứa bé trong bụng cô ấy là em trai của Tiểu Mộng sao? Như Yên Đại Đế đầy vẻ đắc ý. Đúng vậy, sau này tôi sẽ là mẹ kế của Tiểu Mộng. Tiểu Mộng chăm sóc tôi chẳng phải là lẽ đương nhiên sao? Cho dù cô mang thai con của bố cậu, cũng không có lý do gì để cậu ấy chăm sóc cô cả. Như Yên Đại Đế lại không phục. Là cậu bảo tôi quen bố cậu mà. Cũng là cậu đưa tiền để tôi đi khách sạn với bố cậu. Vì vậy, nếu đứa bé này không do cậu chăm sóc thì ai chăm sóc? Tôi nghe xong cực kỳ giận dữ. Tớ lúc nào đưa tiền cho cậu đi khách sạn? Để cậu đi thuê phòng. Ngày cuối học kỳ trước,
Tôi lật lại điện thoại. Hôm đó tớ không hề cho cậu mượn tiền. Như Yên Đại Đế phản bác, cậu có cho. Hôm đó tôi nói muốn hẹn hò với bạn trai. Tôi đã mượn cậu 1.000 tệ. Lúc này tôi mới nhớ ra, cậu căn bản không phải mượn, mà là ăn trộm. Như Yên Đại Đế đỏ mặt, gì cơ, ăn trộm á? Là chính cậu bảo tôi lấy mà. Tôi lạnh lùng cười, hôm đó cậu nói muốn dùng bút của tớ. Tớ đã để trên gối và bảo cậu tự lấy. Kết quả là sau khi cậu rời đi, tớ phát hiện 1.000 tệ dưới gối đã biến mất. Đó là vì tớ sắp đi vào vùng núi trong kỳ nghỉ hè. Cậu không thể dùng điện thoại để trả tiền, nên tớ đã đổi ra tiền mặt. Thật sự là như vậy mà. Như Yên Đại Đế, cậu ăn trộm tiền của Tiểu Mộng. Nhưng Như Yên Đại Đế vẫn cố cãi, là mượn mà. Cô ấy biết tôi cần tiền để hẹn hò với bạn trai. Nhưng cô ấy ngại chủ động cho tôi mượn, nên đã để đó để tôi tự lấy. Nếu không thì tại sao vừa đúng lúc tôi cần 1.000 tệ? Dưới gối cậu lại có đúng 1.000 tệ chứ? Sau đó, cô ấy lại đe dọa tôi, cậu mau hủy báo án đi. Không thì bố cậu sẽ ngồi tù. Con trong bụng tôi phải làm sao đây? Nhưng tôi không thèm quan tâm. Tôi chỉ hỏi lại, vậy hai người ở bên nhau bao lâu rồi? Như Yên Đại Đế bắt đầu khoe khoang, 4 tháng. 2 tháng đầu chúng tôi gặp nhau mỗi cuối tuần. Sau đó khi tôi về quê thì phát hiện mình mang thai. Rồi anh ấy đưa tôi đến thành phố và ở cùng 1 tuần. Nghe xong, tôi suýt bật cười. Trong kỳ nghỉ hè, bố tôi đã đưa tôi đi vùng núi để trải nghiệm cuộc sống. Sau đó còn đi nghỉ dưỡng ở nước ngoài, mãi đến 3 ngày trước, chúng tôi mới trở về từ nước ngoài. Vì vậy bố tôi không có cơ hội ở trong nước để gặp cô ấy. Nhưng tôi cũng thắc mắc, người đàn ông đó là ai? Tại sao anh ta lại giả danh bố tôi để hẹn hò với Như Yên Đại Đế?